Hơ. Không tàu ra. Ủa? Trời. Ha. Kìa. Rồi bắn pháo bông rồi. Yeah. Không tồi à. Rồi trời khói quá. Khói quá rồi. Cái khói vậy à? Ừ. Đứng rồi quay cái đâu nhiên. Mày coi mày để cái máy như vậy được rồi, mày coi trên đó kìa. Nó này thấy không? Cái đó là bắn pháo bông á. Thấy không chưa? Chưa thấy nữa hả? Nói vậy. Khối còn thấy khỏe. Ừ. Này sao giống như cái đồng tiền á. Đúng rồi. Tiền hoa mai. Đẹp. Ừ. Hả con quay không tốt. Còn bắn pháo bông thì coi tóc. Để mày coi pháo bông thì với bộ mày coi tóc. Dạ đẹp rồi đó. Ừ, em ốm hai mới đi về em ốm. Tưởng quên luôn rồi. Bắn cái này khối quá. Ừ. Khói quá không thấy luôn. Khối kìa. Con được không? Đi về nhà tiền rồi. Ờ.